Chọn bộ ôn tập phỏng vấn Đại sứ quán Hàn Quốc 2023. Trước hết, ai là người sẽ phải phỏng vấn? Trên màn hình là danh sách công bố năm 2022 và được áp dụng từ tháng 3 năm 2023 của 75 trường đại học chứng nhận, hay còn gọi là các trường top 2. Tất cả sinh viên đi du học Hàn Quốc theo diện học tiếng D41 apply một trong 75 trường này đều sẽ phải tham gia phỏng vấn đại sứ quán. Phỏng vấn đại sứ quán khi nào? Ở đâu? Tại Hà Nội, sau khi nộp hồ sơ du học tại trung tâm đăng ký visa Hàn Quốc ở 302 Cầu Giấy, tầng 12 tòa nhà Discovery. Nếu hồ sơ không có vấn đề gì, sinh viên sẽ được nhận giấy hẹn phỏng vấn như thế này. Các bạn sẽ được tập trung phía trước cổng vào phòng dân sự của Đại sứ quán Hàn Quốc. Khi đi phỏng vấn, các bạn cần mang theo giấy biên nhận, giấy hẹn, căn cước công dân, bút viết và giấy nháp. Tiếp theo, phỏng vấn đại sứ quán như thế nào? Trước hết, cấu trúc của bài phỏng vấn đại sứ quán Hàn Quốc bao gồm 2 phần. Phần 1 là phần thi viết trong khoảng 10 phút, bao gồm các câu hỏi như giới thiệu bản thân bằng tiếng Hàn hoặc tiếng Anh, viết các con số bằng tiếng Hàn, giải phương trình bậc 1, bậc 2 đơn giản, dịch từ Việt sang Hàn, Hàn sang Việt, hoặc các câu hỏi trắc nghiệm giống như TOEIC sơ cấp. Phần thứ hai là thi vấn đáp với các câu hỏi ngẫu nhiên theo các chủ đề như sau: các câu hỏi về thông tin cá nhân, các câu hỏi về thông tin gia đình, các câu hỏi về tài chính, các câu hỏi về trường học, mục đích học tập và kế hoạch tương lai, và cuối cùng là các câu hỏi phát sinh tùy theo câu trả lời của học viên. Sau đây là những lưu ý rất quan trọng dành cho học viên. Đối với bài thi viết hoàn toàn không hề khó, để ý kỹ các câu hỏi là chúng ta có thể trả lời được. Các bạn học viên không được và cũng không cần thiết nhìn sang bài của người khác, dẫn đến việc dễ gây mất thiện cảm và bạn có thể bị thu bài hoặc đánh trượt visa. Khi trả lời các câu hỏi, chúng ta cần trả lời một cách ngắn gọn, đúng trọng tâm, không nên trả lời lan man, dài dòng vì không có nhiều thời gian. Đối với bài thi vấn đáp, các bạn học viên cần phải có một thái độ thân thiện, lịch sự trong quá trình phỏng vấn. Hãy trả lời rõ ràng, ngắn gọn và có tính thuyết phục cao. Cố gắng thể hiện sự tự tin của bản thân trong quá trình diễn ra buổi phỏng vấn. Thể hiện rõ ý chí và mong muốn đi du học Hàn Quốc của bạn thông qua việc trả lời các câu hỏi. Đặc biệt, sự căng thẳng là vấn đề lớn nhất khiến cho việc phỏng vấn diễn ra tồi tệ. Vậy nên, hãy tập luyện thật kỹ nhiều lần trước gương và tập luyện cùng với giáo viên tiếng Hàn nhé. Ok, như vậy là công tác chuẩn bị tư tưởng coi như đã xong. Chúng ta cùng nhau bước vào tập luyện thi thử luôn nhé. Đề thi viết tham khảo. Trên màn hình là 3 đề thi viết mẫu được tổng hợp trực tiếp từ các bạn du học sinh đã tham gia phỏng vấn trước đây. Các bạn có thể sử dụng để tham khảo. Đề thi viết khá đơn giản nên các bạn chỉ cần chăm chỉ học tiếng Hàn để viết đúng ngữ pháp, chính tả là có thể làm được một cách dễ dàng. Đừng quên để lại email dưới comment để nhận trọn bộ tài liệu ôn thi Đại sứ quán Hàn Quốc trong video này nhé. Câu hỏi, vấn đáp tham khảo. Chủ đề 1. Các câu hỏi về thông tin cá nhân. Hướng dẫn trả lời. Câu hỏi như nào thì trả lời đúng vào câu hỏi, không lan man, ngoài lề. Lưu ý, học viên hãy trả lời đúng theo động từ đã được đưa ra ở câu hỏi. Ví dụ, nếu nhân viên đại sứ quán hỏi tên của bạn I름bi Boyeo hay Irumbun Muasimika, dù câu hỏi có theo phong cách thân thiện hay lịch sự thì hãy luôn trả lời với cấu trúc ngữ pháp kính ngữ Che Irumun Momomoimnita. Sau đây là list các câu hỏi về thông tin cá nhân mà đại sứ quán có thể hỏi bạn, bao gồm các câu hỏi về tên tuổi, ngày tháng năm sinh, quê quán, nhà cửa, các câu hỏi về sở thích, làm gì khi rảnh rỗi, bạn bè, vân vân. Đừng quên để lại email trong phần comment để nhận được trọn bộ tài liệu nhé. Ok, học xong lý thuyết là phải vào thực hành luôn thôi. Practice makes perfect. 저는 은윤TV라고 합니다. 올해 19살이고 2022년 10월에 고등학교 졸업했습니다. 우리 가족은 저와 할머니하고 부모님이고 언니가 있어서 모두 5명입니다. 우리 부모님은 전자제품문 가게 운전
하고 있습니다. 저는 디지털 마케팅 위해 미디어 디자인 전공을 공부하고 있습니다. 이상입니다. Ok, 몇 살이에요? 저는 19살입니다. 당신의 나이가 얼마입니까? 저는 19살입니다. 어디에서 태어났어요? 저는 타이빙에서 태어났습니다. 태어난 곳은 어디예요? 저는 타이빙에서 태어났습니다. 고향이 어디입니까? 제 고향은 타이빙입니다. 네, 안녕하세요. 저는 팜티비고에라고 합니다. 제 고향은 타이빈입니다. 저는 올해 19살이고 2022년 7월에 cho nói lại đi. không cứ nói tiếp đi. 저는 올해 19살이고 2022년 7월에 응원자이 고등학교를 졸업했습니다. 우리 가족은 부모님, 남동생과 저 4명 있습니다. 제 아버지는 가구 공장 운영하고 제 어머니는 재단사입니다. 저는 행사기획사가 되는 꿈이 있어서 한국 유학 가고 싶습니다. 이상입니다. Ok, 이름이 뭐라고 합니까? 저는 팜티비후에라고 합니다. 이름이 어떻게 되나요? 저는 팜티비후에라고 합니다. 나이가 얼마예요? 저는 19살입니다. 태어난 곳은 어디예요? 저는 타이빙에서 태어났습니다. chủ đề 2, các câu hỏi về thông tin gia đình. Hướng dẫn trả lời thông tin về bố mẹ, anh chị em giống hệt như tài liệu đã khai và nộp cho đại sứ quán. Ví dụ, 가족이 몇 명이 있어요? Gia đình của bạn có mấy người? trả lời, 우리 가족은 뭐뭐 명이 있습니다. Trên màn hình là list những câu hỏi về thông tin gia đình. Hãy cùng nghe người Hàn hỏi để quen tai và trả lời nhé. 부모님 성함이 어떻게 되세요? 부모님 이름은 뭐이세요? 부모님 성함은 알려해 주세요. 부모님 연세가 어떻게 되세요? 부모님 연세가 어떻게 되나요? 부모님 나이가 얼마입니까? 부모님은 어떤 사람입니까? 부모님과 같이 살아요? 부모님과 같이 삽니까? 가족이 몇 명이 있어요? 가족이 몇 명이 있습니까? 식구는 몇 명이 있어요? 형제자매는 몇 명 있어요? 누구누구 있어요? 오빠, 언니 있어요? 형, 누나 있어요? 언니, 오빠, 동생 지금 뭐 하세요? 가족 중에 한국어 아는 사람이 있나요? 가족 중에 유학한 사람이나 한국에 살고 있는 사람이 있나요? 언니, 오빠 한국에서 어느 학교 다니고 있어요? 언니, 오빠는 무슨 전공 공부합니까? 언니, 오빠 토픽이 있나요? 몇 급 얻었습니까? 언니, 오빠 같이 살 겁니까? 언니, 오빠 같이 사려고 합니까? 언니, 오빠의 한국 주소가 어디에 있어요? Các bạn có nghe được rõ ràng không? Đừng quên để lại email ở phần comment bên dưới để nhận trọn bộ hồ sơ ôn tập phỏng vấn đại sứ quán nhé. Practice makes perfect. 가족이 몇 명이 있어요? 우리 가족은 저와 할머니하고 부모님이고 언니가 있어서 모두 5명입니다. 형제자매는 몇 명 있어요? 저는 언니가 1명 있습니다. 언니, 오빠, 동생 지금 뭐 하세요? 제 언니는 경기과 학기수대학교에 공부하고 있습니다. Phần 3. Các câu hỏi về thông tin tài chính. Hướng dẫn trả lời thông tin về tài chính đúng hệt như tài liệu đã khai và nộp cho đại sứ quán. Ví dụ, 부모님 무슨 일을 하세요? Bố mẹ bạn làm gì? trả lời, 우리 부모님은 뭐뭐 하고 있습니다. Tiếp theo là list những câu hỏi về thông tin tài chính. 부모님 무슨 일을 하세요? 아버지의 직업이 뭐입니까? 한 달에 부모님의 수입은 얼마나 됩니까?
매달 가족은 수입이 얼마입니까? 월 소득은 어떻게 됩니까? 부모님 1년 수입이 얼마예요? 부모님 1년 소득이 얼마입니까? 누가 당신의 한국 유학 비용을 담당하겠습니까? 누가 한국 유학 비용을 지불합니까? 부모님이 유학비를 100% 전부 지원해주세요. 한국 생활비를 누가 도와줄 거예요? 부모님께서는 당신한테 비용을 어떻게 지불할 계획입니까? 부모님께서 당신의 유학 비용을 어떻게 지불하겠습니까? 부모님은 은행 계좌가 있습니까? 은행 계좌 잔금이 얼마나 됩니까? 부모님은 집이나 땅, 주택 토지를 얼마나 갖고 있어요? 부모님은 자동차가 있어요? 한국에 사는 동안 부모님께서 당신한테 얼마나 보내줄 수 있어요? 한국 갈 때 얼마 가지고 갈 거예요? 부모님께서 일하시는 곳을 알아요? 주소가 어떻게 돼요? 부모님은 무슨 어떤 일을 하고 있어요? 부모님이 어느 기관에서 일하고 있어요? 부모님은 그 회사에서 일한 지 얼마나 되셨어요? 부모님께서 일하시는 곳을 알아요? 주소가 어떻게 돼요? 부모님 회사에서 만드는 상품은 무엇입니까? 부모님의 어떤 동료를 알아요? 그분의 성함이 어떻게 돼요? 부모님의 사업증명서, 사업자 등록증을 보여주세요. 부모님의 회사의 직원이 몇 명 있어요? 한 달에 부모님의 회사는 수입이 얼마나 됩니까? 부모님의 회사는 설립한 된 지 얼마나 됐어요? 부모님 회사에서 비즈니스하는 상품은 무엇입니까? 집을 빌려주는 계약서를 보여주세요. 임대치 계약서를 보여주세요. 이 집은 부모님의 집입니까? 이 집은 세준지, 빌려준지 얼마나 되었습니까? 한 달에 집을 세주는 게 얼마나 받습니까? 한 달에 집세로 얼마나 받습니까? 부모님은 어느 회사에 주식을 갖고 있습니까? 부모님께서는 어느 회사에 주식을 모으고 계세요? 부모님께서는 어느 회사에 투자하고 계세요? 그 회사의 생산품은 무엇입니까? 부모님은 그 회사에서 버는 수입이 얼마나 됩니까? 부모님은 이 회사로부터 얼마의 수입을 얻습니까? 그 회사의 사업자 등록증을 보여주세요. Practice makes perfect. Chỉ có tập luyện mới có thể đem lại được kết quả tốt nhất. Mọi người đừng quên tập luyện chăm chỉ. Theo những ví dụ ở trên nhé. Phần 4. Các câu hỏi về thông tin học tập ở Việt Nam. Hướng dẫn trả lời. Học viên cần trả lời thông tin về các trường ở Việt Nam chính xác với thông tin đã ghi ở trong hồ sơ. Ví dụ, 어느 고등학교에서 졸업했어요? Bạn tốt nghiệp trường nào? trả lời, 저는 뭐뭐에서 졸업했습니다. 고등학교 이름이 무엇입니까? 학력이 어떻게 돼요? 고등학교 때, 대학교 때 평균 점수가 얼마예요? 고등학교 성적은 몇 점입니까? 학교에는 무슨 특별한 점이 있어요? 학교에 대해서 소개하세요. 학교에는 반이 몇 개 있어요? 어느 과목, 학과를 공부 잘 못해요? 어느 과목을 제일 좋아해요? 왜 좋아합니까? 배우는 과목 중에 어느 과목을 제일 좋아해요? 왜요? 교장 선생님 성함이 어떻게 되세요? 공부 시간 후에 무엇을 해요? 수업 후에는 보통 무엇을 해요? Practice makes perfect. Phần 5. Các câu hỏi về kế hoạch học tập ở Hàn Quốc. Hướng dẫn trả lời. Trả lời thông tin về kế hoạch học tập bên Hàn Quốc chính xác với thông tin đã khai và nộp trong hồ sơ của đại sứ quán. Ví dụ, 학비가 얼마입니까? Học phí của bạn là bao nhiêu? trả lời, 1년 학비가 뭐뭐입니다. 한국에 가는 목적이 무엇입니까? 왜 한국에 유학을 갑니까? 왜 한국에서 공부하는 것을 선택했어요? 왜 한국으로 유학을 선택했습니까? 왜 다른 나라에서 공부하지 않습니까? 왜 다른 나라에서 공부하는 것을 선택하지 않아요? 한국에 갈 때 어느 학교에서 공부할 거예요? 한국에 가면 어느 학교에서 공부할 거예요? 어느 도시로 갈 거예요? 그 도시에 대해 아는 것을 좀 얘기해 주세요. 입학할 학교가 어디에 있어요? 당신 학교 주소가 어떻게 돼요? 왜 다른 학교에서 공부하는 것을 선택하지 않습니까? 왜 다른 학교에서 학습하는 것을 선택하지 않습니까? 왜 다른 학교를 선택하지 않았습니까?
왜 베트남에 있는 대학교에 다니지 않아요? 베트남 교육이 안 좋다고 생각해요. 당신 학교는 공립학교입니까? 사립학교입니까? 이 학교를 어떻게 알았어요? 이 학교를 누가 추천해 줬어요? 당신 학교에 대해 아는 것을 이야기해 주세요. 입학 절차는 어떻게 완성할 수 있습니까? 어떤 방법으로 입학 수속을 다 완성할 수 있어요? 언제부터 학교가 공부 시작합니까? 다음 학기가 언제입니까? 어느 전공을 공부하겠습니까? 대학교에서 선택할 전공이 무엇입니까? 한국에서 무슨 전공, 무엇을 공부하겠습니까? 왜 이 전공을 공부하고 싶어요? 왜 이 전공을 선택했어요? 한국에서 얼마 동안 공부하고 싶어요? 졸업할 때 무슨 학위를 받겠습니까? 이 유학 프로그램 비용, 지 과정 비용은 얼마입니까? 학비, 수업비가 얼마입니까? 이 프로그램 비용, 요금을 지불했어요? 어떤 방법으로 지불해요? 한국에서 누구와 같이 살 거예요? 공항에 누가 데리고 갈 거예요? 공항에서 누가 당신을 마중 나옵니까? 마중할 거예요. Tiếp tục tập luyện, rồi lại tập luyện. Phần 6. Các câu hỏi về kế hoạch tương lai. Hướng dẫn trả lời thông tin về kế hoạch tương lai một cách thành thật, rõ ràng và hợp lý. Ví dụ, Cung Bu Ma Chin Hue, Vietnam에 돌아간 예정입니까? Bạn sẽ trở về Việt Nam sau khi học chứ? Các bạn có thể trả lời là 저는 한국에 있는 회사 취직해보겠습니다. 한국에서 아르바이트 하고 싶어요. 왜 아르바이트를 하고 싶지 않아요? 유학 계획이 어떻게 돼요? 예상하는 한 달 생활비는 어떻게 돼요? 공부 마친 후에 베트남에 돌아갈 예정입니까? 베트남에 돌아가는 것을 어떻게 증명할 수 있어요? 어떻게 베트남으로 돌아가는 것을 증명할 수 있어요? 공부 마친 후에 어떤 사람이 되고 싶어요? 졸업한 후의 꿈이 무엇입니까? 만약 한국에서 높은 월급을 받고 일하게 되면 한국에 계실 생각입니까? Cuối cùng, phần 7. Các câu hỏi khác. Hướng dẫn trả lời. Các câu hỏi khác này sẽ do người phỏng vấn tùy ý hỏi. Do vậy, học viên cần phải rèn luyện thêm thật nhiều hiểu biết về Hàn Quốc. Ví dụ, 한국 거 자음과 모음은 읽어보세요. Hãy đọc các phụ âm và nguyên âm trong tiếng Hàn. trả lời 한국 거 자음은 그, 브, 스, 즈, 드입니다. 한국어 모음은 아, 어, 오입니다. 당신에게 비자를 발급해야 하는 이유를 말해보세요. 비자 발급에 실패하면 어떻게 할 것입니까? 비자 발급이 안 된다면 어떻게 할 거예요? 당신 생각에는 왜 내가 당신에게 비자를 발급해줘야 한다고 생각해요? 당신의 생각에는 왜 내가 당신에게 비자를 발급해야 해요? 부모님과 떨어져 산 적이 있어요. 부모님이 보고 싶으면 어떻게 할 거예요? 5. 한국에 친구가 있어요. 있으면 그 친구에 대해 얘기해 주세요. 한국에 있는 동안 겪게 될 일 중 제일 어려운 문제는 무엇이라고 생각합니까? 제일 기억나는 일, 사건이 무엇입니까? 제일 기억에 남는 사건이 무엇입니까? 부모님께서 돈이 없고 유학비를 계속 지불할 수 없다고 하면 어떻게 하겠습니까? Hãy luôn nhớ rằng chỉ có tập luyện thì mới có thể giúp bạn tự tin trong việc phỏng vấn đại sứ quán Hàn Quốc được. Đừng quên để lại email trong comment để nhận trọn bộ tài liệu nhé. Hết rồi, Education xin cảm ơn các bạn. Hãy like, share, subscribe và để lại comment nhé.